กินนี่ มาแล้วนะ กินกิน ไม่ใช่ต้มค่อยไปกับข้าวเอาไปนั่งนี่ไงนะเลยอัพเลยเอาตีเตือนเอาตีเตือน Mình tới Siem Reap từ tối hôm qua. Dù biết hôm nay trời sẽ mưa nhưng vẫn cố chấp ra ngoài theo kế hoạch. Đạp xe tới làng chài nổi ở biển hồ Tonle Sap. Khởi động buổi sáng với bánh chuối nướng dọc đường, mang theo vị ngọt còn chưa tan. Mình hào hứng xuất phát. Gần tới trưa, dù không đói nhưng mưa to nên mình đâm luôn vào quán ăn này. Thấy mình đạp xe, mẹ con chủ quán lại còn khuyến mại thêm cơm và đồ ăn nữa. Vừa ra khỏi quán cơm, mình bắt gặp ngay cảnh nhộn nhịp này. Tò mò không hiểu là sự kiện gì nên mình cứ thế hòa vào dòng người diễu hành, đạp xe theo sau họ để hóng tới tận cùng. Mặc trời mưa, đường lấm lem bùn đất, từ người già đến trẻ nhỏ, nam thanh nữ tú ăn vận quần áo trắng muốt, hòa vào không khí nhộn nhịp, hào hứng như đi hội. Tới cuối chặng rước, họ đi vào ngôi chùa Dát Vàng này rồi diễu hành vòng quanh. Dùng Google dịch dòng chữ trên cổng, mình mới hiểu ra thì ra họ đang tổ chức lễ Kathina, hay còn gọi là lễ dâng ly cà sa của người Khmer. Thông thường, lễ Kathina sẽ tổ chức trong 2 ngày. Ở ngày thứ 2 cũng chính là sự kiện đang diễn ra hôm nay. Bà con Phật tử long trọng dâng các vật phẩm vào chùa. Họ theo chân các vị sư dẫn đầu cùng diễu hành 3 vòng xung quanh chánh điện để hành lễ Phật. Khi dòng người đã dồn đổ hết về ngôi chùa, mình quay ngược lại để tới hồ. Con đường vừa nườm nượp người diễu hành giờ đã được trở về với hình hài vốn có. Một ngày mưa ảm đạm, biển hồ Tonle Sap cũng trở nên điều hưu, buồn lặng. Bầu trời xám xịt kéo dài đến tận chân trời. Không còn tiếng nhạc sập sình, tiếng bước chân háo hức. Cả không gian phủ một lớp u buồn, lạnh lẽo, một kiểu buồn không rõ tên, không kịch tính. Ngay từ lúc rẽ vào đây, mình thực sự không ngăn nổi sự ngỡ ngàng tới bàng hoàng. Thú thực, mình hơi sốc. Dù mấy đứa trẻ con vẫn nồng nhiệt vẫy tay từ trong nhà ra rồi gọi hello. Cách Siem Reap náo nhiệt có 10 mấy cây số, mà cuộc sống của họ lại khác biệt quá. Dù cho tuổi thơ của mình cũng chẳng sung túc gì hơn những đứa trẻ lớn lên nơi làng nổi này, mình vẫn không khỏi nhói lòng trước sự hiện hữu tới trần trụi của cái nghèo. Mình chỉ mong rằng khi mình đưa camera điện thoại hướng về những lát cắt đời sống không còn gì để che đậy của họ thế này, điều đó không bị hiểu là sự xâm phạm hay thiếu tôn trọng. Đây đơn thuần là một khoảnh khắc đồng cảm. Khi đứng trước thực tại, mình cảm thấy cần phải ghi lại để tự nhắc nhở mình về vô vàn cảnh đời đang tồn tại lặng lẽ và bền bỉ cùng với niềm vui cuộc sống của chính họ tại những ngóc ngách xa xôi trên thế giới này.
thước đo hạnh phúc của mình không thể áp dụng lên cuộc sống và mưu cầu của họ. Chỉ mong rằng mỗi người nơi đây đều sẽ có những ngày tháng đủ đầy theo cách mà chính họ mong muốn. Mang theo tâm trạng nặng trĩu dưới cơn mưa mỗi lúc một dày hạt, mình quyết định không tiếp tục ghé thăm thêm làng nổi nào nữa, mà quay trở về khu trung tâm Siem Reap. Một ngày rong ruổi khi nắng khi mưa, khép lại bằng những thứ bánh trái giản dị ở trời địa phương. Bánh nếp, bánh chuối vừa dẻo vừa thơm. Vị ngọt dân dã ấy tựa như lời thầm thì dịu dàng, dần nhen nhóm lại sự vui thú bên trong mình. Hello! Thật sự, ở cái vùng đất này, sao đến cả con bò cũng gầy trơ cả xương ra thế kia nhỉ? Mình đi lạc mất một đoạn nên đứng lại một lúc lâu để nghiên cứu bản đồ. Khi ngẩng đầu lên thì thấy em bé này, không biết đã cật lực vẫy tay như vậy từ khi nào. Thật sự đáng yêu. Những con đường đất mà không biết đã tồn tại như thế này từ bao lâu rồi, nhưng bỗng dưng lại thấy nó cũng hài hòa với bức tranh cuộc sống ở đây một cách rất tự nhiên. Mình chậm chậm đi theo để quan sát cụ bà phía trước. Chiếc khăn rằn, váy ống đặc trưng, chiếc xe đạp cũ không chắn bùn, bánh xe phủ kín đất đỏ. Hình ảnh mộc mạc ấy chính là điều mình luôn mong chờ. Chính là những điều giản dị, chân thật trong đời sống thường ngày nơi xứ lạ. Lần theo bản đồ, mình tìm đến những ngôi chùa nằm trong danh sách các điểm tham quan. Nhưng khi tới nơi, mình lại chẳng bước vào trong, mà rẽ sang những ngôi làng nhỏ xung quanh. Có lẽ trong chuyến ghé thăm vùng đất Siem Reap lần này, chính những điều giản dị của hiện tại lại khiến mình thấy cuốn hút hơn những vết tích rêu phong của quá khứ.
Thật sự thì mình có cảm giác đây như là một chuyến đi ngược về miền tuổi thơ vậy. Câu cá bằng cần tre, tắm sông bắt cá, ngụp lội trong cánh đồng lúa. Tất cả đều là những ký ức sống động của hơn 20 năm trước, từ chính tuổi thơ của mình nơi làng quê. 20 năm ngỡ như một quãng thời gian dài đến choáng ngợp. Vậy mà lạ thay, ở nơi này, vào khoảnh khắc này, con số ấy dường như chẳng còn nhiều ý nghĩa. Như thể mình vừa mới mở ra một cánh cửa thời gian. Mọi thứ diễn ra trước mắt như một thước phim, mà ở đó mọi hình ảnh đều rất thân thuộc, cứ như được sao chép lại từ chính những kỷ niệm thời thơ ấu mình đã trải qua, cứ như chỉ mới hôm qua thôi. Xin lỗi vì đã chuyển cảnh đột ngột như vậy. Người mẹ trẻ này khi vừa làm xong cho mình cốc nước mía, trong khi mình còn chưa trả tiền, chị đã nhảy phốc lên xe máy, nói với mình mấy câu mà đương nhiên mình không hiểu gì cả. Rồi chị ta hất ánh nhìn về phía quầy hàng và cái võng. Thì ra là để đứa trẻ đang ngủ kia và cả hàng quán lại cho mình trông. Thế rồi chị phóng vụt xe đi. Dễ thương gì đâu, và còn nhiều sự dễ thương khác nữa. Tất cả những trải nghiệm này đến từ một xiêm diệp rất đỗi đời thường, không phải danh lam thắng cảnh hay kỳ quan gì cả, chỉ là một vùng đất mộc mạc, bình yên và ẩn chứa nhiều điều thú vị dễ mến. Can I ask you something? Are you wasting my time? You're 20-something and I'm out of my mind. I'm feeling seasick every time that you leave. I hope you notice that these drugs ain't for free. Still